Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món xôi rất là ngon, đơn giản nữa. Xôi này mình có thể nấu như bữa ăn hàng ngày hoặc là đãi tiệc đều phù hợp. Đó là món xôi chim cút. Ngoài chim cút á, mình có thể dùng chim bồ câu thì xôi lại càng thơm ngon hơn nữa. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món xôi chim cút này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm có 3 cái nấm hương khô, mình đi ngâm nấm hương trước nha. Để ngâm cho nhanh á, thì Diễm dùng nước ấm ha. Mình ngâm khoảng 2 tiếng là nấm hương mềm, còn nếu mà mình ngâm nước lạnh thì lâu hơn. Nguyên liệu chính để nấu món xôi này đó chính là chim cút. Diễm có 2 con nha. Ở Na Uy á, thì mình vào trong cái chỗ quầy đông đá đó thì sẽ có bán ở mini. Chim cút này ở đông đá như vậy mình để cho tan đá hoàn toàn, sau đó mình rửa sạch lại là được. 2 con chim cút này Diễm cân được khoảng 400g. Nếu mà mình có chim bồ câu thì mình nấu sẽ thơm ngon hơn, và cách nấu cũng y như vậy. Nếu đúng theo cách nấu hồi xưa thì băm luôn xương và thịt, nhưng mà Diễm không thích, tại vì xương mình ăn nó lại sẽ lạm xạm. Vì vậy Diễm lóc riêng cái phần thịt và phần xương ra. Cái này là tùy mình nha. Thì lóc cái này không có cần kỹ thuật gì đâu, quan trọng là mình lóc hết thịt và da ra là được. Sau khi lóc xong thì mình cắt nhỏ nha, để mình băm cho nó nhuyễn. Mình băm cả phần da, phần thịt luôn. Tùy mình thích ăn, nếu mà mình thích ăn cái miếng thịt còn nhiều thì mình băm nó vừa đủ thôi. Đó, Diễm băm như vậy. Thì sau khi băm xong Diễm cân lại là 265g nha, tại như vậy chút nữa mình ướp cho nó vừa dặn. Phần xương chim cút còn lại này mình có thể bỏ đi, còn Diễm thấy mình nấu để mình lấy cái nước mình nấu xôi sẽ ngon hơn. Vì vậy Diễm bắt một cái nồi lên bếp nè, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Để bây giờ mình cho hành tím vào, mình phi lên và mình nấu cái nước xương. Hành tím thì mình cần 20g, khoảng 3 củ hành tím ha. Mình cắt thành từng cái lát mỏng như vậy. Bật lửa lớn và mình phi cho hành tím vàng và thơm. Phi vàng luôn nha. Đó, khi mà hành tím mình thấy nó vàng như vậy rồi thì mình lấy xương chim cút mình cho vào. Rồi bây giờ mình chiên cho cái xương này nó thơm. Thật ra chim cút nó không có thơm như là chim bồ câu hay là gà ha, nhưng mà mình làm như vậy để mình nấu cái nước cái màu xôi nó cũng đẹp hơn. Đó, Diễm chiên cho nó vàng và nó chín tái bên ngoài hết. Chiên cùng với hành thì sẽ rất là thơm. Sau khi mà mình thấy nó đã chín tái và nó vàng như vậy thì mình cho nước vào nha. Lượng nước là 400ml. Mình đợi cho cái nồi nước nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình hoặc là lửa trung bình nhỏ. Mình giữ cho nước sôi nhẹ. Và mình nấu cái nồi xương chim cút này trong thời gian 30 phút là được. Sau 30 phút thì mình thấy cái nước nó chuyển sang cái màu vàng như vậy nè, và thơm nữa. Như vậy là được ha. Mình nhắc khỏi bếp. Bây giờ mình đi chuẩn bị nếp. Công thức này mình cần 500g nếp. Diễm nấu thì Diễm thích nấu nếp cái hoa vàng, tức là nếp hạt tròn. Còn nếu mà mình không có thì mình dùng nếp hạt dài ha. Với cách nấu của Diễm không cần phải ngâm nếp lâu. Vì vậy dùng nếp hạt tròn và mình xào lên thì cái hạt nếp nó còn nguyên vẹn, nó không có bị bể, nó sẽ đẹp hơn. Nếp mình đi vo 2-3 lần nước cho sạch. Sau đó mình cho nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh vào nếp. Và mình ngâm trong vòng 30 phút nha. Mình ngâm 30 phút thôi là đủ, không ngâm lâu, nhưng mà mình phải ngâm. Như vậy nếp nó hút nước đủ thì mình nấu xôi nó mới dẻo. Nấm hương sau khi mà Diễm ngâm cho nó nở mềm như vậy thì mình rửa và mình vắt cho ráo. Rồi mình mang mình đi cắt nhỏ nha. Đầu tiên mình cắt thành từng sợi như vậy. Sau đó mình cắt hạt lựu. Rồi bây giờ mình đi xào cho nó thơm. Bắt một cái chảo lên bếp nè, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 20g hành tím băm thì khoảng 3 củ hành tím. Rồi mình bật lửa lên và mình xào, mình phi cho cái hành tím này nó thơm và nó chuyển sang màu vàng nhạt. Khi mà xào thịt chim cút này thì mình cứ để cái lửa lớn nha, mình xào nhanh. Đó, khi mà mình thấy hành nó đạt rồi thì mình lấy thịt chim cút hồi nãy mình đã băm đó, mình cho vào. Đảo thiệt là nhanh, tránh cho hành nó bị cháy ở dưới đó.
Rồi Diễm nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà là 4 gram. Tiếp tục giữ cái lửa lớn, rồi bây giờ mình đảo cho cái thịt chim cút này nó chín tái nha. Mình nấu lửa lớn như vậy để thịt chín nhanh nó không có bị khô. Rồi mình cho nấm hương mình đã cắt nhỏ vào. Tiếp tục giữ lửa lớn và mình xào. Thời gian rất là nhanh nha, chừng 15 cho tới 20 giây à. Diễm dùng cái cây trộn này để Diễm dầm cho thịt nó tơi ra chút xíu. Khi mà cho nấm hương vào thì mình xào thêm khoảng 30 giây, rồi bây giờ mình nêm nếm. Diễm cho vào đây 10 gram nước mắm là 1/2 muỗng canh. Để tạo màu cho thịt đẹp thì mình có 5 gram hắc xì dầu là 1 muỗng cà phê. Và Diễm có thêm 3 gram đường là 2/3 muỗng cà phê. Nếu mà mình không thích ăn có cái vị ngọt đậm đà thì mình bỏ qua đường. Rồi mình xào ha, rất là nhanh, thêm 30 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp được. Mình thấy cái thịt chim cút nó thơm và nó săn lại. Mình cho vào 1/3 muỗng cà phê tiêu, đảo đều khoảng thêm 5 cho tới 10 giây nữa. Như vậy là mình đã xào xong cái phần thịt chim cút này rồi. Nếp sau khi mà Diễm ngâm được 30 phút, mình thấy nó đã nở trắng như vậy. Mình đổ ra đây cho nó ráo nước nha. Mình để ở đây khoảng 5 phút để mình đông cái lượng nước vào cho nó chính xác á, nếp nó ráo. Thì như vậy khi mà mình nấu cái xôi nó sẽ không có bị nhão. Để xào nếp á, thì Diễm dùng cái chảo chống dính này. Mình cho nếp đã để ráo vào trong chảo nè. Rồi mình lấy cái phần nước xương hồi nãy mình đã nấu đó, mình lọc lại nha. Nếu mà mình thấy nó không đủ 300ml á, thì mình thêm nước vào. Đó, Diễm thêm nước vào tí xíu nè. Và mình lưu ý là nước phải đúng 300ml nha. Cái phần mỡ ở trên mình không tính, nhưng mà cái phần mỡ dầu này sẽ giúp khi mình xào á, nếp nó không có bị dính vào chảo và cái hạt xôi khi mà nấu xong nó sẽ bóng, nó mướt. Đó, Diễm cho 300ml nước xương này vào. Còn nếu mà mình không có nước xương thì mình xay bằng nước trắng thường. Mình nêm thêm vào 5 gram muối và 5 gram bột nêm gà ha. Rồi mình dùng cái đồ trộn bột đó, mình trộn lên cho đều. Trộn đều rồi mình mới bắt lên bếp mình xào nha. Bật bếp lên đó thì Diễm để cái lửa lớn. Đó, bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 9 luôn. Rồi mình cứ xào thôi. Rất là dễ và nhanh nữa. Và Diễm thấy với cái cách xào này khi mà mình ăn á, không có bị nóng cổ hay là khó tiêu như là mình ngâm nếp. Đó, khi mà nếp mình thấy nước nó sôi mình cứ đảo đều thôi cho tới khi mình thấy nước nè nó rút hết vào trong hạt nếp. Nhưng lúc này mình đừng có nhắc khỏi bếp liền mà mình tiếp tục mình xào thêm để cho hạt nếp nó khô ráo hơn nữa. Thì như vậy khi mà mình nấu xong á, cái hạt xôi nó mới bóng, nó dẻo, nó không có bị đổ lông hay là bị nhão. Đó, Diễm thấy nó tơi ra như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình đảo thêm nha, tại vì cái chảo lúc này rất là nóng. Mình nhìn cái hạt nếp ở đây nè, như vậy mới đạt ha. Rồi mình đi hấp liền luôn nha. Diễm dùng cái sửng tre này, cái đường kính là 28cm. Và Diễm lấy giấy nướng bánh đó, Diễm cắt lỗ. Cái lỗ này thì mình dùng cái đồ bấm giấy mình bấm thôi, rất là dễ. Còn mấy thì mình dùng kéo mình cắt. Mình lót bên dưới như vậy. Rồi mình cho nếp đã xào đó, mình cho hết vào luôn. Mình dàn nếp ra cho đều ha. Rồi mình tạo thành những cái rãnh để khi mà mình hấp á, cái hơi nước nó tỏa đều, giúp nếp nó chín đều ngon hơn. Đó là như vậy. Mình bắt sẵn một cái nồi nước sôi nha. Khi mà nước sôi sùng sục á, thì mình cho cái sửng nếp này lên mình hấp. Diễm sẽ hạ lửa xuống trung bình. Bếp có 9 số thì Diễm để số 7. Và mình hấp ở lửa trung bình này trong thời gian là 15 phút. Sau 15 phút á, thì mình mở ra. Mình thấy lúc này xôi đã chín rồi. Đó, rất là dẻo và bóng và mướt luôn. Thì mình trộn lên nha. Mình trộn tại vì thường á, ở dưới nó sẽ giống như nó hơi mềm hơn là ở trên. Diễm trộn, Diễm xới lên như vậy. Rồi mình mới lấy cái thịt chim cút hồi nãy mình xào đó mình cho vào. Thì mình thích nha, mình có thể cho hết phần thịt này vào trong xôi. Hoặc là mình chừa lại 1/2 để khi ăn á, mình cho lên trên. Diễm thì Diễm cho 1/2. 1/2 lượng thịt còn lại thì lúc ăn Diễm cho lên. Cho thịt chim cút vào thì mình trộn, mình xới lên cho đều ha.
Đó, khi mà mình thấy đều hết như vậy thì mình đậy nắp sửng lại và mình tiếp tục mình hấp ở lửa trung bình thêm 5 phút nữa là xôi chín ngon. Đó, cái này là Diễm đã hấp thêm được 5 phút nè. Nhắc khỏi bếp là mình có thể ăn được liền luôn nha. Và xôi này mình để nguội cũng không có bị khô cứng đâu. Diễm thấy để ăn kèm cho đỡ ngán á, thì mình làm thêm cái đồ chua như vậy. Thì cà rốt và dưa leo thôi. Diễm trộn giấm và đường theo tỷ lệ 1:1, thêm tí xíu muối. Nếu mà mình thích ăn cay á, thì mình cho vài lát ớt vô. Mình trộn chừng 15 phút là mình có thể ăn được. Rất là nhanh và tiện, và ăn chung với xôi á, giúp cho không có bị ngán. Xôi này á, Diễm thấy mình ăn nóng là ngon tại nó rất là thơm. Nhưng mà với cách nấu này á, mình ăn nguội cũng ngon luôn. Xôi dẻo không hề bị khô hay là cứng nè. Như mình thấy ở đây, hạt xôi rất là bóng mướt, rời hạt không bị nhão ha, hay là đổ lông. Mình cho thêm tí xíu thịt chim cút xào lên trên. Và có thêm hành phi nha. Xôi này có thêm hành phi nhiều chút thì ăn mới ngon. Xôi này á, nếu mà mình ăn không hết thì mình có thể bảo quản tủ đông đá hoặc là ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn á, thì mình hâm nóng lại bằng lò vi sóng hoặc hấp lại là dẻo ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được xôi thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.